Hello. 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 Can you hear me? Yes. Okay. Con xin nhìn thấy cô. Sorry. Cô quên mất cô chụp ảnh. Okay. Can you see me? Yes. Yes. Okay. Con đang ở quê. Oh, vậy hả? How was your day? How was your day? Is that great? Is that great? Yes. What did you do? What did you do? What did you do in the afternoon? Gì? Cô đã Yes. cô đang muốn hỏi là cô đã làm gì? Đi chơi ở đâu? Về quê đã đi chơi ở những đâu? Anh chỉ về quê thôi. Không đi chơi Về à? quê. Vậy hả? Ok, được rồi. Này mình sẽ học bài gửi nhé. Just one second. Yeah. I will share the screen. Okay, can you see it? Okay. Okay, you can see it. Okay, do you remember? What animal is this? Dog. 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 Yeah, Dog. that's right. Okay. Dog. Dog. What about this one? Cat. Cat. Okay. Yes. Cat. Next. Cat. Yeah. Cow. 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 That's right. Okay, cow. What animal? Duck. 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 That's right. Wow. Pig. Pig. Yeah. What does the pig say? What does the pig say? Biết. Wait, wait. Wait. Right. Wait. Wait, wait. Okay. Pig. Okay. What about that's animals? Hen. Hen. That's right. What does a hen say? No. Go back. Right? Yeah. That's right. Hen. Hen. Okay. What animal this? Turkey. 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 Gà Turkey. Tây. That's right. Gà Turkey. Tây. That's right. Turkey. Yeah. Turkey. Okay. What about the animals? Goose. Goose. Dove. Dove. Dog. Dove. Dog. Dove. Dog. Dog. That's right. Okay. Okay. Today we are going to another animal. Yeah. I think that you know that. I think that you know that animal, right? Horse. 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 Yeah. And with letters S. The sound S, sorry. And with the sound S. Cái âm cuối của con nha. Có S nha. Horse. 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 That's right. Okay. Let's note that word. Let's note that word. The horse can run. Yeah. The horse can run. Right? Run. Yeah. Run. The horse can run very fast. Right? Okay, con xong rồi. Okay. Yes. How do you spell that word? How do you spell the word horse? Horse. That's right. Okay, tell me. What color is this? What color is that animal? It's What color? brown. Brown. That's right. And it can run very fast. Okay. Sheep.
Sheep. sheep, Sheep. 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 That's right. Sheep. Okay, Sheep. let's note that word. Note that word. Sheep. Ok. Cho con một tí nha, con cất đồ. Okay. Ok, con cất xong. Sheep. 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 Yeah. Ở âm cuối Sheep. mình sẽ có Sheep. Sheep. that's right. Sheep. Và cái âm này sẽ là chữ sờ nặng nha. Sheep. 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 Yes, okay. Okay, tell me, how do you spell that word? How do you spell the word sheep? S. S. H. E. Double E. P. That's right. Okay, now, note this. Note that word. Con viết xong rồi. Oh, nhanh vậy à? Cô vừa bảo con viết là con viết luôn rồi. Con viết Ồ. là con vừa bảo cô con vừa cất tốt xong. Con viết nhanh đấy. Okay. The next word we have frog, frog. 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 Yeah, frog. That's right. Frog. That's right. Frog. Frog. Yes, okay. Let's note that word. Finish. Okay. Okay, frog. That's right. Frog. Okay, tell me, how do you spell that word? F-R-O-Z. That's right. And what color is the frog? Green. Oh, green. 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 Yeah. Green. Next. Goat. Goat. Ah, goat, goat. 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 Okay, goat. Con bò cũng ăn cỏ, còn con dê cũng ăn cỏ. That's Con right. con cừu cũng ăn cỏ. Đúng rồi, chính xác. Cả ba con đều ăn cỏ. That's right. Okay, now note that word. The word goat. Okay. Okay, next. Goat. I think that you know that word. You remember? Goose. goose, Goose. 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 Con ngựa. Good. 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 Okay, know that word? Có con thiên nga nó đọc là anh là gì ấy nhỉ? Swan. Swan. Từ đấy mình sẽ học sau nha. Con thiên- Swan. Yeah, con thiên nga đó là swan. Và mình sẽ học từ đấy sau nha. Đây Từ là đây là con ngựa cũng là. that's right. Okay. Very good. Goose. Goose. Okay. Goose. Oh, my favorite one. My favorite animal? Rapper. Rapper. No, rubber is not. rabbit, Rabbit. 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 That's right. Rabbit. Rabbit. That's right. Okay. Từ goose này con viết xong chưa đó? Finish. Ok, cô xong rồi. Okay. Bây giờ con xem Rabbit. viết đi con ru. Rabbit. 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 Yeah. Rabbit. Con viết Rabbit. Rabbit. ok. Very good. Rabbit. Okay. How do you spell the word rabbit? R-A-B-B-I-T. That's right. Rabbit. Is that cute? Is that cute? Cute? No. No? You like cat, right?
You like the cat, right? No. You like dog? No. Oh, okay. Tell me, what animal do you like? What is your favorite animal? Rabbit. Rabbit? So, you don't think that is a cute one? What? Nó không dễ thương à? Cô đang bảo từ cute. Còn con rabbit này nó không dễ thương à? Cô hỏi nếu mà con bảo là không nè. Yes, yes, yes. Yes it is. Thế con bảo là no mà. Lúc nãy con bảo là no á. Con vừa bảo yes xong. Đấy hả? Bị nhầm mà. Okay. Rabbit. Okay, let's read one more time. Horse. Chỉ là Horse. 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 Horse, horse, horse. Okay, good. Nay. Sheep. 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 Do you know what the sheep say? Do you know what it's ba ba, right? Ba. Ba ba, right? Is that correct? Yeah. Yeah. Có con ngựa ở đây. Có con ngựa ở đây. They Sheep. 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 Okay. Yeah. Frog. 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 Con ếch hay kêu nhiều lắm. Nó kêu như kiểu gì đấy. I don't know. I don't know too. No. I don't know. Yeah, me too. Con- I don't know. Con không sợ không sợ con ếch đâu. You don't scare? You don't scare? Con ếch bé nó là con nòng nọc nha. Con ếch Ah, bé nó không có tay. that's right. Nó nếu con ếch nó đẻ nó ấp ra từ ở trứng, là con ếch mẹ nó ấp ra từ ở quả trứng, ếch là xong rồi ấp ra nó thành con nòng nọc. That's Nó right. không có tay, nó không Ah, có tay chân. đúng rồi. Nếu chính nó lớn lên, nếu nó lớn lên nó có tay chân, nó có cả đuôi nữa. Wow. Nếu nó trở thành ếch, mẹ nó không có đuôi. That's right. Ah, you are so Con smart. biết Wow. nó hay có nòng nọc hay ăn nhiều, nó lớn lên. Oh, yeah, that's right. Okay. Right. Very good. Wow. Thầy Tiết cũng biết rất là nhiều thứ luôn. Wow, rất giỏi luôn. Yeah. Yeah, you're so smart, girl. Sorry if you're Yeah. so smart, boy. Sorry. I'm sorry. Okay. Next, we have Goat. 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 That's right. Goat. Goat. The goat is grass. The goat is yeah, grass it means cỏ. Grass. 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 Yeah, it means cỏ. Got any more this? Goose. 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 Yeah. Thì âm u con sẽ kéo dài ra một chút nhé. Goose. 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 Okay, wow, a big herd. No, it's just a small herd. Okay, a big herd. Yeah, the big one. Okay, the big one. Okay, big herd. Okay, được rồi. Next. Oh. Rabbit. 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 Yeah, okay. Những cái từ này là con đã biết hết rồi đúng không? Bây giờ mình sẽ cố gắng đọc cho nó chuẩn nhất có thể nhá. Rabbit. Rabbit. Okay. Yeah.
Oops. Okay. We are going to learn some new structure. Why do you like them? Why do you like them? Tại sao bạn lại thích chúng? Why do you like them? Okay, repeat after me. Why do you like them? Them. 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 Why do you like them? Ben. Why do you What? like them? Okay, Why do you like Ben? that's right. Because they are. Because they are. Okay. Yeah. That's bạn lại thích chúng. Okay, notice. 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 Con biết tiếng Anh rồi, đã biết tiếng Việt nữa. Yeah, bởi sorry. Bởi vì đó. Why do you like them? Because they are. Because they are cute. Bởi vì nó rất là dễ thương. Đúng không? They are smart. Bởi vì chúng nó rất là thông minh. Đúng không? Eat a dog. Is a goat. Is a goat. Nó có phải là... Cô có thích con chó không? Yeah, of course, I like them. Because they are loyalty. Oh, sorry, they are loyal. Yeah. Eat a dog là dịch tiếng Việt là bạn có thích con chó không, hoặc là bạn có thích con mèo không? No, it's not. If it's a goat, Nó có phải nó có phải là chú con goat nó là con gì? Goat, mình vừa học xong là con gì đấy? Goat. goat. Yeah, Goat là con gì đó? goat là con dê. Đúng rồi, nó có phải là con dê hay không, đúng không? Đấy. Thế mà lúc nãy con gì? Bây giờ là con nuôi con chó này. A dog. Con nuôi con chó. Cô hỏi con ít gì đi, nó có phải con chấm hỏi không? Yeah, he is a dog. Is this a dog? Yes, it is. Yeah. Yes, it Cô is. nuôi một con gì là con sẽ hỏi. Okay. Okay. Cô nuôi một con gì thì con sẽ hỏi. I have a cat. I just have a cat. It is a goat. No. It's not a goat. It is a cat. Bây giờ con nuôi một con chim này. Yeah. Là cô hỏi con đi. Okay. It is a lion. It's a lion. No, it isn't. No. It is a rhino. No. Rhinoceros, I mean, do you know that word? Rhino? Is that? No. Con chim ấy. Okay, it is a bird. Con nuôi con chim là cô hỏi con để Eat con a trả bird. lời. Eat a bird. Yes, it is. Yeah, it is. Okay. Cô nói nuôi được một cái con gì thì con sẽ hỏi. Thì cô trả lời. Okay. Cô nuôi được một con frog. Is a frog. Is a frog. Is a frog. Yeah. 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 Okay. Good. Now we move on Yeah. next part. Các con vật này khi mình thêm s vào tức là nó sẽ là số nhiều nhá. Ví dụ, từ từ để cô soạn lại. Ví dụ nè, cô có thêm s. Cứ frog là một con ếch nha. Nhưng mà khi cô thêm s là nó mang nghĩa sẽ rất là nhiều con ếch nha. Đó. What is this? A pen? Yeah. Yeah. Okay. Đó.
Thế máy tính đọc tiếng Anh là gì? Quên biết. Computer hoặc là Yeah. laptop. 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 Yes. Điện thoại đọc tiếng Anh là gì? Cell phone or phone. Biết. Thế Mobile phone. Thế máy tính bảng đọc tiếng Anh là gì? Tablet. Tablet. Right? Máy tính bảng. Yeah, tablet. Thế lính cứu hỏa đọc tiếng Anh là gì? Firefighter. Firefighter. Yes. Yeah. Cô học Okay. Cô học rồi à? Ồ, dĩ nhiên có phải học rồi chứ. Ok, được rồi. Đi ra. Now, okay, now you will fill the blank. Fill the word. Okay? Ok. Oh. Sorry. Oh my goodness. Hello? Hello?